mỗi ngày đến công việc quen thuộc của bên mình. Mỗi ngày bắt đầu từ sáng sớm, bên mình đã có mặt tại kho để kiểm tra hàng, soạn đơn, chuẩn bị chứng từ và bốc xếp lên xe giao cho khách hàng. Công việc tuy đơn giản nhưng cần sự cẩn thận và chính xác trong từng đơn hàng. Vì đối với doanh nghiệp sản xuất, chỉ cần giao thiếu hàng, giao chậm hoặc sai, chủng loại cũng có thể ảnh hưởng đến cả hệ thống vận hành của nhà máy. Hôm nay bên mình tiếp tục giao nhiều đơn hàng dầu công nghiệp đến thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai và các khu công nghiệp sản xuất lân cận. Các sản phẩm giao thực tế gồm dầu Thủy Lực AW46 và AW68, dầu máy nén khí, dầu bánh răng công nghiệp, mỡ Bôi Trơn chịu nhiệt, dầu động Codison, dầu tẩy nhiệt và nhiều dòng dầu công nghiệp chuyên dụng khác. Có những đơn hàng giao phi 200 lít, có đơn giao thùng nhỏ, cũng có những đơn giao số lượng lớn cho nhà máy vận hành liên tục. Từng phi dầu, từng thùng nhớt đều được bên mình kiểm tra kỹ trước khi giao, đảm bảo đúng sản phẩm, đúng độ nhớt và đúng nhu cầu sử dụng của khách hàng. Đối với bên mình, điều quan trọng không chỉ là bán được hàng, mà còn là giao đúng tiến độ, hỗ trợ khách hàng nhanh hơn, giúp doanh nghiệp vận hành ổn định hơn và đồng hành lâu dài cùng khách hàng. Có nhiều khách hàng đã đồng hành với bên mình trong nhiều năm, từ những đơn hàng nhỏ đầu tiên đến các đơn hàng lớn trong nhà máy và dây chuyên sản xuất. Đó cũng là động lực để bên mình cố gắng hoàn thiện dịch vụ mỗi ngày. Bên mình chân thành cảm ơn quý khách hàng, anh em kỹ thuật, các chủ doanh nghiệp và nhà máy sản xuất đã luôn tin tưởng và ủng hộ trong suốt thời gian qua. Hy vọng sẽ tiếp tục được đồng hành cùng nhiều doanh nghiệp hơn nữa trong thời gian tới. Liên hệ tư vấn và hỗ trợ 0388 188 284, website macasson247.com. Bên mình chuyên dầu công nghiệp, dầu thủy lực, dầu máy nén khí, dầu bánh răng, mỡ Bôi Trơn, dầu tẩy nhiệt và giải pháp Bôi Trơn cho doanh nghiệp sản xuất.